Xin kính chào quý vị khán thính giả của phòng khám Thạnh Trị. Nhân dịp ngày đầu tiên của năm mới, phòng khám xin kính chúc tất cả quý vị một năm mới an khang thịnh vượng, tấn tài tấn lộc, sức khỏe dồi dào về thể chất và một tinh thần an nhiên tự tại. Chúng tôi cũng xin chân thành cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng phòng khám trong suốt một năm qua. Bởi lẽ kênh của phòng khám chúng tôi được phát triển như ngày hôm nay là nhờ sự quan tâm theo dõi, đóng góp những ý kiến quý báu của quý vị để giúp đỡ chúng tôi được hoàn thiện cả về nội dung lẫn hình thức. Tuy nhiên, trong lúc thực hiện chương trình, chúng tôi không tránh khỏi những thiếu sót cả về năng lực lẫn cơ sở vật chất để đem đến cho quý vị những nội dung hữu ích phục vụ những nhu cầu chăm sóc sức khỏe của quý vị. Vì vậy, chúng tôi luôn lắng nghe và mong nhận được những ý kiến đóng góp quý báu của quý vị để trong năm 2023 này, kênh của phòng khám chúng tôi được hoàn thiện hơn để đáp ứng được nhu cầu chăm sóc sức khỏe của cộng đồng. Trong chương trình đặc biệt Mừng Xuân 2023 hôm nay, chúng tôi sẽ trình bày một số lưu ý để bảo vệ sức khỏe của quý vị trong những ngày vui xuân đón Tết này. Mời quý vị cùng theo dõi. Kính thưa quý vị, Tết là cái khoảng thời gian dễ làm xáo trộn các cái thói quen sinh hoạt của chúng ta. Chúng ta phải chạy đua với thời gian như là sửa sang nhà cửa, mua sắm những vật dụng phục vụ cho ngày Tết, rồi chúng ta đi thăm thú những người thân quen của chúng ta. Do đó, chúng ta làm xáo trộn những cái nếp sinh hoạt vốn có hàng ngày của chúng ta. Kể cả vấn đề chúng ta ăn uống cũng không có được theo một cái chu kỳ quen thuộc của cơ thể chúng ta. Do đó nó gây ra những cái căng thẳng về thể chất và tinh thần ở nhiều người trong chúng ta. Do đó để có được một cái Tết trọn vẹn thì chúng ta cần phải lưu ý một số những cái vấn đề sau đây. Thứ nhất là chúng ta không nên uống quá nhiều rượu. Như quý vị đã biết thì trong một cái không khí ngày Tết như vậy, chúng ta không có thể nào mà kiểm soát được cho mình trước những cái cuộc vui trong những cái ngày vui xuân đón Tết. Nhưng sức khỏe của quý vị là một cái tài sản vô giá. Chính vì vậy mà chúng ta nên biết hạn chế những cái thói quen uống rượu quá chén khiến cho cơ thể của chúng ta mệt mỏi vào sáng ngày hôm sau. Tuy nhiên thì chúng ta cũng phải cùng hòa nhịp với cái niềm vui của tất cả mọi người trong cái ngày vui xuân đón Tết. Chúng ta có thể sử dụng một chút rượu vang nhẹ để kích thích cái vị giác của chúng ta, làm cho chúng ta ăn ngon miệng hơn. Tuy nhiên chúng ta cũng phải hạn chế các cái loại rượu pha từ các cái loại cồn công nghiệp để tránh xảy ra cái tình trạng ngộ độc. Thì như quý vị đã biết đó, cái tác hại của rượu bia đó thì nó vô cùng là ảnh hưởng đến những cái sức khỏe của chúng ta, cũng như là ảnh hưởng đến các cái hành vi của chúng ta, như là chúng ta mất kiểm soát khi mà chúng ta say rượu. Chúng ta không còn kiểm soát được các cái hành vi của chúng ta, rồi từ cái cuộc vui nó sẽ trở thành những cái cuộc cãi vã, gây mất vui trong cái ngày vui xuân đón Tết. Ngoài ra thì khi mà chúng ta uống rượu bia đó mà chúng ta tham gia giao thông thì nó còn ảnh hưởng tới cái tai nạn giao thông đối với bản thân của chúng ta cũng như là với những cái người khác. Ngoài ra thì khi mà chúng ta uống rượu như vậy, đặc biệt là với những cái người mà có những cái bệnh mãn tính như là cao huyết áp chẳng hạn, hay là bị nhồi máu cơ tim, thì nó sẽ ảnh hưởng trầm trọng đến cái sức khỏe của người bệnh. Ngoài ra những cái bệnh lý khác về đường tiêu hóa, nó gây ra những cái xáo trộn về hệ thống tiêu hóa của chúng ta. Và nếu mà vì một cái lý do nào đó chúng ta phải nâng ly để chúc tụng nhau thì chúng ta cũng phải chuẩn bị trước cái sức khỏe của mình. Bởi vì nếu mà chúng ta chuẩn bị tốt thì nó hạn chế được cái vấn đề ngộ độc rượu, cũng như là chúng ta uống rượu nó lâu say hơn, lấy ví dụ như vậy. Và trước khi đi uống rượu thì chúng ta phải nên ăn một chút gì đó để cho nó lót dạ chúng ta, và chúng ta tuyệt đối là không được uống rượu khi mà chúng ta bị đói. Như vậy thì nó sẽ mau hấp thu cái nồng độ rượu và làm cho chúng ta rất là mau say. Ngoài ra khi mà bụng đói đó thì rượu nó sẽ kích thích cái lớp niêm mạc dạ dày, nó làm cho chúng ta có thể là bị viêm loét dạ dày, hoặc là thậm chí là chúng ta bị xuất huyết tiêu hóa khi mà chúng ta uống rượu trong cái lúc mà chúng ta để bụng trống, bụng đói như vậy. Cho nên là
trước khi đi uống rượu thì chúng ta nên ăn một cái chút gì đó để cho nó có lót dạ một chút, thì khi mà chúng ta uống rượu thì nó sẽ giảm được cái nguy cơ say rượu hơn. Thứ hai là chúng ta phải hạn chế những cái đồ ăn, đồ thức uống ngọt, và chúng ta nên tăng cường bổ sung các cái chất xơ trong cái khẩu phần ăn của chúng ta. Trong cái không khí ngày Tết như vậy thì bánh trái, các cái loại thức ăn đó là một cái lời mời gọi rất là hấp dẫn mà chúng ta không có thể nào vượt qua được. Nếu mà ngày Tết mà chúng ta dùng nhiều chất ngọt quá thì chúng ta nạp vào cơ thể chúng ta một cái lượng đường nhiều như vậy thì nó ảnh hưởng đến các cái bệnh của chúng ta, như là bệnh đái tháo đường chẳng hạn. Nếu mà chúng ta đang là mắc bệnh đái tháo đường mà chúng ta không kiểm soát được cái chế độ ăn uống của chúng ta, mà chúng ta ăn ngọt quá thì nó làm cho đường huyết của chúng ta tăng lên. Ngoài ra còn ảnh hưởng đến những cái bệnh như là béo phì hay là những cái bệnh tim mạch. Do đó là chúng ta nên hạn chế những cái đồ ăn thức uống nó có nhiều cái lượng đường. Thay vào đó thì chúng ta nên bổ sung nhiều các cái loại chất xơ cho cơ thể bằng cách là chúng ta ăn nhiều rau xanh, nhiều trái cây, và điều đặc biệt là chúng ta phải uống nước nhiều. Ít nhất là chúng ta phải uống từ 1,5 lít đến 2 lít nước mỗi ngày. Bởi vì khi mà chúng ta nạp đủ vào cơ thể chúng ta cái lượng nước như vậy thì nó sẽ thúc đẩy cái quá trình trao đổi chất của cơ thể mình. Nó giúp cho chúng ta tiêu hóa tốt hơn và nó làm cho chúng ta hấp thu các cái chất bổ dưỡng cũng như là thải trừ các cái chất độc ra cơ thể chúng ta một cách nhanh hơn. Thứ ba là chúng ta hạn chế những cái thức uống có ga, có cồn. Thì như các bạn đã biết, trong những cái ngày vui xuân đón Tết thì chúng ta không thể thiếu vắng được những cái ly bia, ly rượu hay là những cái thức ăn, nước uống như là nước ngọt chẳng hạn. Dù biết là những cái loại nước này nó không có lành mạnh cho lắm, nhưng mà chúng ta không tránh khỏi những cái bữa tiệc hoặc là những cái lời mời khi mà chúng ta đến thăm viếng những người thân thì thường là mời nhau một ly rượu, ly bia hoặc là một ly nước ngọt. Do đó mà chúng ta phải biết kiềm chế lại, chứ đừng có lạm dụng nó một cách không kiểm soát được. Vì khi mà chúng ta uống những cái nước có ga đó, thì đây chính là cái nguyên nhân dẫn tới các cái bệnh lý liên quan đến dạ dày, tim mạch hoặc gan, kể cả não bộ của chúng ta nữa. Và những cái cuộc vui chơi như vậy đôi khi nó lại trở thành những cái hiểm họa khôn lường khi mà chúng ta không kiểm soát được cái ẩm thực của chúng ta, khi mà chúng ta dùng những cái thức uống có ga, có cồn. Vì vậy cho nên là trong một cái bữa tiệc thì chúng ta nên ăn uống có chừng mực và chúng ta kiểm soát được cái tửu lượng của chúng ta để không có đến mức say quá, ảnh hưởng tới tinh thần và sức khỏe của chúng ta. Đặc biệt là chúng ta không có nên dùng quá nhiều các cái loại nước có ga, bởi vì có một số các cái quan niệm sai lầm là chúng ta uống nước ngọt mà có ga vô đó thì sẽ làm cho chúng ta mau tiêu hóa hơn. Không phải như vậy các bạn, bởi vì khi mà mình uống nước ngọt có ga vô đó thì cái khí CO2 nó càng làm cho chúng ta đầy hơi nhiều hơn. Và chúng ta khi mà nó uống vô trong cái dạ dày của chúng ta thì nó sinh ra cái khí CO2 như vậy, làm cho chúng ta phải ợ lên, và khi mà ợ lên như vậy thì chúng ta có cảm giác là nó dễ chịu hơn, nó đánh lừa cái cảm giác của chúng ta là khi mà chúng ta uống nước ngọt mà có ga vô thì chúng ta cảm thấy tiêu hóa tốt hơn. Như vậy là nó không có đúng với lại cái sinh lý bình thường của đường ruột của chúng ta, bởi vì nạp nhiều khí CO2 như vậy thì nó lại càng làm tăng cái hơi ở trong cơ thể của chúng ta, đặc biệt là nó làm cho chúng ta đầy hơi, khó chịu hơn. Sau khi mà chúng ta ợ được một vài lần như vậy thì chúng ta có cảm tưởng như là chúng ta thấy nhẹ cái bụng, nhưng mà kỳ thực thì nó lại càng làm cho chúng ta đầy hơi, nặng bụng thêm khi mà chúng ta uống quá nhiều nước ngọt. Thứ tư là chúng ta phải uống đủ nước. Như các bạn đã biết, trong cơ thể của chúng ta nó chiếm tới 85 đến 90% là nước. Kể cả những cái mô như là mô xương chẳng hạn thì nó cũng chứa một cái hàm lượng nước rất nhiều. Do đó mà chúng ta phải cần nạp đủ cái lượng nước vào cho cơ thể chúng ta. Và như chúng ta đã biết thì do là cái ngày Tết chúng ta phải di chuyển nhiều, chúng ta đi thăm nơi này nơi kia, rồi chúng ta hoạt động rất là nhiều.
rồi chúng ta gặp gỡ nhau, chúng ta nói chuyện nhiều, thì như vậy cái lượng nước của cơ thể của chúng ta nó sẽ mất đi theo cái nhịp độ sinh hoạt của chúng ta. Do đó là mỗi một ngày chúng ta phải bảo đảm được là chúng ta nạp vào cơ thể của chúng ta từ 1,5 lít đến 2 lít nước, thì nó mới có thể bảo đảm cung cấp đủ cái lượng nước cần thiết cho cơ thể và giúp cho cơ thể của chúng ta hoạt động một cách trơn tru. Và uống ít nước thì nó còn dẫn tới cái tình trạng là làm cho chúng ta bị táo bón, nổi mụn, làm cho da của chúng ta nó bị khô, nó sần sùi lên, đặc biệt là trong những ngày Tết chúng ta phải di chuyển thường xuyên ở ngoài trời nắng. Với cái lịch trình mà chúng ta di chuyển như vậy, kèm theo với lại chúng ta ăn quá nhiều dầu mỡ, nhiều chất đạm, rồi uống nhiều nước ngọt, mà chúng ta quên bù lại cái lượng nước hàng ngày, thì nó sẽ ảnh hưởng trầm trọng đến sức khỏe của chúng ta. Vì vậy cho nên là khi mà chúng ta có đi tới đâu thì chúng ta cũng đừng có quên là chúng ta phải uống đủ cái lượng nước để cho cơ thể của chúng ta nó được diễn ra một cách trơn tru các cái hoạt động sinh lý bình thường của cơ thể chúng ta. Vấn đề thứ 5 là chúng ta phải bảo đảm đủ cái giấc ngủ của chúng ta, bởi vì trong những cái ngày vui xuân đón Tết này, khi mà các cái nhịp sinh hoạt của chúng ta nó bị xáo trộn như vậy thì chúng ta không có đủ thời gian để ngủ, nó ảnh hưởng đến cái sức khỏe tinh thần của chúng ta, đặc biệt là chúng ta rơi vào cái trạng thái mệt mỏi, không tỉnh táo và chúng ta dễ cáu gắt. Điều này thì nó không chỉ những là nó tác động trực tiếp đến cái sức khỏe của chúng ta, mà nó còn ảnh hưởng đến cái tinh thần của chúng ta nữa, và chúng ta cảm thấy là người của chúng ta lúc nào cũng lờ đờ, mệt mỏi, thiếu ngủ. Và nếu mà như vậy thì chắc chắn là chúng ta sẽ không có được một cái ngày Tết vui vẻ, trọn vẹn, đúng nghĩa của những cái ngày vui xuân đón Tết. Vấn đề thứ 6 là chúng ta phải nghỉ ngơi điều độ. Thì như các bạn đã biết, khi mà chúng ta tham gia vào các cái hoạt động vui chơi, giải trí trong những cái ngày vui xuân đón Tết như vậy, thì chúng ta không có bảo đảm đủ những cái cho cơ thể của chúng ta thư giãn. Do đó chúng ta phải tranh thủ ngủ cho đủ giấc, sẽ giúp cho chúng ta phục hồi sức lực một cách nhanh chóng, và để chuẩn bị cho sức lực cho các cái hoạt động của những cái ngày kế tiếp, khi mà chúng ta còn phải đi thăm nơi này nơi kia, thăm viếng bà con anh em, cũng như chúng ta tham gia vào các cái lễ hội trong những cái ngày vui xuân đón Tết. Và chúng ta có thể dùng một chút cà phê trước khi mà chúng ta tham gia các cái hoạt động vui chơi như vậy, thì nó cũng làm cho chúng ta được tỉnh táo hơn. Đặc biệt là chúng ta có thể uống một cái viên vitamin C, viên sủi, nó cũng giúp cho chúng ta tăng cái sức đề kháng trong những ngày mà chúng ta phải hoạt động nhiều như vậy. Vấn đề thứ 7 là chúng ta đừng có quên chúng ta tập vận động thể lực. Khi mà trong những cái ngày cấp tập cho những cái hoạt động vui chơi giải trí trong những cái ngày Tết như vậy đó, thì có thể là chúng ta quên mất cái vấn đề luyện tập thể dục thể thao hàng ngày. Tuy nhiên là chúng ta cũng nên vận động nhẹ nhàng mỗi một buổi sáng trước khi mà chúng ta thức dậy. Và đặc biệt là lưu ý với các bạn là trước khi mà chúng ta rời khỏi giường vào mỗi buổi sáng đó, thì chúng ta đừng có bật dậy một cách đột ngột, và chúng ta hãy vận động tay chân, trở mình qua lại vài lần trước khi mà chúng ta ngồi dậy như vậy, để cho cơ thể của chúng ta nó quen với những cái hoạt động bình thường. Bởi vì khi mà chúng ta bật dậy một cách đột ngột như vậy thì nó dễ gây đến những cái biến chứng, như là biến chứng về tim mạch chẳng hạn. Đặc biệt là đối với những cái người bị cao huyết áp thì chúng ta nên vận động, cũng như là các cái vận động viên khi mà người ta tham gia hoạt động thể lực thì người ta phải khởi động trước cho nó cơ thể của người ta nó nóng lên. Thì đối với chúng ta cũng vậy, mỗi một buổi sáng khi mà thức dậy thì chúng ta không nên ngồi bật dậy ngay, mà chúng ta nên vận động nhẹ nhàng ở trên giường. Chúng ta có thể nằm nguyên ở trên giường cũng được, chúng ta chở mình qua lại, vươn tay vươn chân vài lần như vậy, một vài phút, để cho cơ thể của chúng ta nó quen với các cái hoạt động như vậy, thì nó ít gây ra những cái biến cố về tim mạch hơn là chúng ta dậy một cách đột ngột. Điều thứ 8 là chúng ta không có quên uống thuốc theo toa bác sĩ. Đối với những cái người mà chúng ta có các cái bệnh mãn tính như là bệnh tăng huyết áp, bệnh đái tháo đường, và chúng ta đang là sử dụng cái liệu trình điều trị theo toa của bác sĩ, thì đừng có vì những cái ngày vui xuân đón Tết mà chúng ta quên
những cái liều thuốc của chúng ta uống. Bởi vì nếu mà chúng ta quên những cái liều thuốc hàng ngày như vậy thì nó vô cùng nguy hiểm. Nếu mà chúng ta bỏ một cái liều nào đó, đặc biệt là trong những cái ngày Tết này, chúng ta còn sử dụng bia rượu nữa mà lại còn quên một cái liều thuốc thì nó sẽ ảnh hưởng nguy hiểm đến cái sức khỏe của chúng ta. Cho nên là xin nhắc các vị mà có những cái bệnh mãn tính đang sử dụng thuốc thì chúng ta phải ý thức được cái bệnh của chúng ta và chúng ta uống thuốc đều đặn, đừng có quên một liều nào. Vấn đề cuối cùng là vấn đề thứ 9. Đối với lại những cái gia đình mà có các em nhỏ thì chúng ta hãy chuẩn bị những cái vật dụng sinh hoạt cho bé như là tã, sữa chẳng hạn, để cho các bé đủ dùng trong những cái ngày vui xuân đón Tết. Tóm lại thì những cái cuộc vui luôn nên được dừng lại đúng lúc. Trong những cái ngày vui xuân đón Tết cũng vậy, chúng ta nên hạn chế và chúng ta biết cách kiểm soát những cái cuộc vui, biết dừng lại đúng lúc thì sẽ giúp cho chúng ta kiểm soát được cái sức khỏe của chúng ta. Chúng ta nên nhớ rằng sau khi mà chúng ta đi dự những cái buổi tiệc như vậy, chúng ta có một chén rượu vào thì chúng ta còn phải lái xe để trở về nhà của chúng ta sau những cái bữa tiệc đó. Rồi chúng ta còn phải tiếp tục công việc của chúng ta trong những cái ngày mà khi mà những cái ngày Tết đã qua đi. Chính vì vậy mà nếu mà chúng ta không làm chủ bản thân được chúng ta trước những cái cuộc vui như vậy thì khi mà nó chẳng may xảy ra những cái vụ tai nạn chẳng hạn thì cái hậu quả của nó rất là nặng nề và những cái hệ lụy khó có thể nào chúng ta nói trước được. Đôi khi nó không chỉ dừng lại ở chính bản thân các bạn mà nó còn ảnh hưởng cả với những cái người chung quanh của chúng ta nữa. Cho nên là chúng ta phải biết dừng lại trước những cái cuộc vui. Bởi vì Tết thì Tết này còn Tết nữa, nhưng mà sức khỏe của chúng ta đã qua đi rồi, chúng ta không có thể nào chúng ta lấy lại được. Thì đó là những cái việc mà chúng ta cần làm trong những ngày vui xuân đón Tết này. Thì để có một cái Tết thật là trọn vẹn, chúng tôi hy vọng rằng các bạn sẽ biết cân bằng giữa những cái việc giữ gìn sức khỏe và những cái niềm vui của ngày Tết, để sau những cái ngày vui xuân đón Tết đó, thì các bạn cảm thấy thoải mái và sẵn sàng cho những cái công việc khi mà những cái ngày Tết qua đi. Chúng ta sẵn sàng bắt đầu cho những cái công việc, những cái dự tính trong cái tương lai của chúng ta trong một cái năm mới đầy tốt đẹp hơn. Xin quý vị like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo ở bên dưới màn hình để đón xem những cái chương trình tiếp theo của chúng tôi. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Một lần nữa xin kính chúc quý vị một năm mới an khang, thịnh vượng, một sức khỏe viên mãn và một tinh thần lạc quan trong mùa xuân này. Xin kính chào tạm biệt quý vị.